Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 15 tháng 04 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích nhanh thị trường hồ tiêu trong nước và thế giới, dưới góc nhìn chuyên sâu, giúp bà con nắm bắt kịp thời xu hướng giá cả để đưa ra quyết định bán hàng hiệu quả hơn. Trong những phiên giao dịch gần đây, thị trường hồ tiêu đang cho thấy trạng thái ổn định tương đối, sau giai đoạn biến động trước đó. Đáng chú ý, giá tiêu trong nước tiếp tục duy trì xu hướng tăng nhẹ, tuy chưa bứt phá mạnh nhưng diễn biến khá đồng đều giữa các vùng trọng điểm. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, đà tăng hiện tại phản ánh sự cải thiện dần của lực cầu thu mua trên thị trường, các doanh nghiệp và đại lý vẫn duy trì hoạt động gom hàng ở mức ổn định, cho thấy nhu cầu thực tế chưa hề suy yếu. Trong khi đó, thị trường xuất khẩu của Việt Nam đang bước vào giai đoạn đi ngang, việc giá xuất khẩu chưa có điều chỉnh mới cho thấy thị trường đang trong trạng thái quan sát và chờ tín hiệu rõ ràng hơn từ nhu cầu quốc tế. Trên thị trường thế giới, giá hồ tiêu nhìn chung không có biến động đáng kể, Indonesia chỉ ghi nhận dao động nhẹ, Brazil tiếp tục giữ mức ổn định, trong khi Malaysia vẫn duy trì mặt bằng giá cao với tiêu đen và tiêu trắng. Diễn biến này cho thấy cung cầu toàn cầu hiện vẫn đang trong trạng thái cân bằng tương đối, đặc biệt, phân khúc tiêu chất lượng cao tiếp tục giữ giá tốt, đóng vai trò là trụ đỡ quan trọng cho thị trường chung. Ở thị trường nội địa, giá tiêu tại các khu vực Tây Nguyên và Đông Nam Bộ cho thấy thị trường đã ổn định hơn, không còn xuất hiện áp lực giảm sâu như trước. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng đà tăng hiện tại vẫn mang tính thận trọng, lực mua có cải thiện nhưng chưa đủ mạnh để tạo ra xu hướng tăng rõ rệt trên diện rộng. Điều này cho thấy thị trường vẫn đang trong giai đoạn tích lũy và cần thêm thời gian để xác lập xu hướng mới. Trong ngắn hạn, nếu thị trường xuất khẩu tiếp tục duy trì ổn định và không xuất hiện biến động tiêu cực từ nguồn cung, giá hồ tiêu nhiều khả năng sẽ tiếp tục dao động theo hướng tăng nhẹ hoặc đi ngang trong biên độ hẹp. Về chiến lược, bà con nên theo dõi sát diễn biến giá trong vài phiên tới, đặc biệt là khi các doanh nghiệp xuất khẩu bắt đầu điều chỉnh giá giao dịch, đây sẽ là tín hiệu quan trọng giúp xác định xu hướng rõ ràng hơn của thị trường. Thị trường hồ tiêu hiện đang vận động theo hướng ổn định, tăng nhẹ, tích lũy. Đây là giai đoạn quan trọng để hình thành mặt bằng giá mới, nhưng chưa đủ điều kiện để bứt phá mạnh trong ngắn hạn. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam giữ nguyên. Tiêu đen loại 500G trên lít, 6.100 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen loại 550G trên lít, 6.200 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la Mỹ trên tấn. Xu hướng, đi ngang, ổn định. Giá hồ tiêu thế giới giữ nguyên. Tiêu đen Indonesia, 7.070 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.315 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen Brazil, 6.150 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.100 đô la Mỹ trên tấn. Nhận xét, thị trường thế giới ổn định, chưa có biến động đáng kể. Giá hồ tiêu trong nước theo khu vực. Đắk Lắk, 139.000 đến 140.500 đồng trên kg. Đắk Nông, 138.500 đến 140.000 đồng trên kg. Gia Lai, 138.000 đến 139.500 đồng trên kg. Phú Yên, 138.000 đến 139.500 đồng trên kg. Kon Tum, 138.000 đến 139.500 đồng trên kg. Đồng Nai, 140.000 đến 141.000 đồng trên kg. Lâm Đồng, 140.000 đến 141.000 đồng trên kg. Bình Phước, 140.000 đến 141.000 đồng trên kg. Bà Rịa Vũng Tàu, 141.000 đồng trên kg. Phú Quốc, 138.000 đồng trên kg. Bình Dương, 141.000 đồng trên kg. Mặt bằng giá hồ tiêu nội địa đang duy trì trạng thái phục hồi ổn định, biên độ tăng tuy không lớn nhưng thể hiện rõ xu hướng tích cực của lực cầu. Giá xuất khẩu đi ngang trong ngắn hạn đang đóng vai trò như vùng đệm quan trọng, giúp thị trường trong nước giữ được sự cân bằng và hạn chế rủi ro điều chỉnh sâu. Thị trường thế giới tiếp tục duy trì mặt bằng giá cao và ổn định, qua đó tạo nền tảng hỗ trợ vững chắc cho xu hướng giá nội địa. Tổng thể, thị trường hồ tiêu sáng ngày 15 tháng 04 năm 2026 đang vận động theo hướng tích lũy đi lên với nhịp tăng chậm nhưng chắc, chưa xuất hiện yếu tố đủ mạnh để hình thành một xu hướng bứt phá rõ rệt trong ngắn hạn. Trong bối cảnh này, bà con nên theo dõi sát tín hiệu từ thị trường xuất khẩu và diễn biến cung cầu toàn cầu,
từ đó cân nhắc thời điểm bán ra hợp lý nhằm tối ưu giá trị kinh tế cho sản phẩm. Trên đây là toàn bộ phần phân tích và nhận định thị trường hồ tiêu sáng ngày 15 tháng 04 năm 2026. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp bà con có thêm cơ sở tham khảo, từ đó chủ động hơn trong việc lựa chọn thời điểm bán ra phù hợp. Nếu thấy hữu ích, bà con đừng quên ủng hộ kênh bằng một lượt like, đăng ký và chia sẻ để lan tỏa thông tin đến nhiều người hơn. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật giá nông sản mỗi ngày nhanh chóng và sát thực tế nhất. Xin kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá nông sản luôn giữ được đà tích cực. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.